Ok, bắt đầu gala chim của tối ngày hôm nay thôi. Trước mặt mọi người là con Hogwarts Legacy. Tôi vô game luôn nha mọi người. Con này nó load hơi lâu quá. Mình nói dài dòng chút xíu là nó phải trễ nữa. Hôm nay mình sẽ làm 3k, sáng 1k rồi. Chiều nay với tối nay làm 2k nữa. Còn Resident Evil nó ra rồi đó. Nhưng mà tôi đang đợi bản Việt hóa. Khi mà có bản Việt hóa rồi thì mình mới like. Chưa có bản Việt hóa chơi hơi ngán. Hồi trước tôi cũng cố gắng tôi like những con game gọi là không có Việt hóa, rồi chơi buồn ngủ thấy ghê. Kiểu nó Việt hóa rồi còn gán banh mắt ra đọc chữ, còn đã không Việt hóa rồi đã không hiểu gì hết rồi chơi lâu lâu giải đố bó tay luôn. Tôi nhỏ. Rồi vô game, tập trước là mình đi vô cái It's locked. đi với ông giáo sư nè, bước vô cái ngôi biệt thự. An unlocking charm. Lâu đài. Very handy. No time now, but if you don't learn it soon enough, we can work on it back at the castle. Rồi tôi lướt rồi. I imagine these brooms have been enchanted for centuries. Never seen a... Welcome to San Bakar's Tower. Này, gặp ông Hello, giáo sư. Professor. Chào ông giáo Did sư. you say Sam Bakar's Tower? I did. Professor Bakar is a keeper you have yet to encounter. I'm glad to see that I was correct in presuming that we would meet again soon after our last encounter. Though I surmise, based on the commotion I heard, that you did not have an easy time getting to me. We did not, Professor. We encountered goblins outside the tower. That goblins were aware of my vault is disquieting enough. But if they have also made a connection to this tower, then the threat may be greater than I thought. All the more reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Command it to access a doorway. I'm afraid I cannot say more. As Professor Fig cannot join you, he and I will, in time, see you back at the map chamber. Remember what you see. We're going to need to understand how Ranrock's loyalists knew about a tower that once belonged to a keeper. For the moment, however, you've more important things to set your mind to. A reservoir of ancient magic, I believe? Yes, sir. Then I shall leave matters in your increasingly capable hands. That said, be careful. I will, sir. I'll see you back in the map chamber. Di chuyển đi rồi, giờ còn mình tôi thôi. A reservoir of ancient magic. Hồ chứa ma thuật near cổ the đại entry. ở dưới tầng dưới. Bây giờ mình sẽ đi vô cái hồ chứa đó. Chứa sức mạnh ma thuật cổ đại trong vòng. Mình là có khả năng hấp thu được cái sức mạnh đó. Revelio. Ở đâu ở đây nè. Chắc mình phải dùng cái thuật soi sáng. Lumos. Đâu ta? Revelio. Có người nghe tiếng thở ở đâu à? Lumos. Đâu ta? À đây. Có con đường nữa. Tôi đổi chiều 1 lại. Để lại còn lỡ có gì chiến đấu. Revelio.
Quay lại chỗ này rồi. I've seen this before, in Gringotts and the restricted section. Khu này đợt trước mình vô rồi mà đúng không ta? Revelio. Impressive. Điều tra. That must have done something. Best have a look around. Có đồ nè. Mắt kiến. Chắc phải thay cái mắt kiến khác. Nhìn tôi chán cái mặt nạ này quá. Không đẹp đẽ gì hết trơn. Ôi mắt kiến. Mắt rồng. Gì ghê vậy? Revelio. Có mấy thằng này nha, chú bị quýnh lộn nè. Điều tra. Mấy More thằng traces of canh ancient giữ nè. magic. Something must be different. Revelio. Đặt cho mê cung. Revelio. These are never a Đánh nhau welcome rồi. sight. At least I know what to expect this time. Confringo. Protego. Incendio. Confringo. Confringo. Accio. Incendio. Xong. Đơn giản. Revelio. Từ từ dạy dòng tôi coi có đồ. Sợ sót đồ thôi. These look familiar. Revelio. Accio. Accio. Thấy bên kia như nó có đồ. Revelio. Was it Accio I used before? Accio.
Revelio. Nó có cái đồ ở giữa cái cây này nè, chỉ có đồ bên kia kìa, rồi sao mà mình qua đó lấy được ta? Accio. That Không được. platform looks like it ought to get me where I need to go. Qua đây chứ. Rút đồ. Accio. Đây rồi. Bán bớt. Đồ của bắp dục. Trời, cũng vậy cũng vô đó. Accio. More statues. Ôi nữa hả? Accio. Confringo. Incendio. Nát đầu. Not making this easy on me. Accio. Sao nữa? Chỗ đầu quẹt. Revelio. I presume I'm looking for traces of ancient magic. But where? Cho mình cái này để làm gì ta? Bắn nổ nó trước đi. Revelio. Accio. Đó vậy mới đúng. Điều tra. Tôi coi bên kia nó có đồ kìa. Sao qua đây? Accio. Không được. Ủa? What did that burst of magic change on? Seems I ought to explore this archway from both sides. Là sao? Đù. Tôi hình như tôi thấy mại mại cái gì đó.
Đúng rồi nè. See how the room changes when I move in and out Nó of thay the đổi các archway. chiều của nó. Revelio. Lại full rồi. So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. Accio. Ok. Hai chiều không gian khác nhau. I'll never get used to these floors. Accio. Confringo. Levioso. Incendio. Confringo. Incendio. Protego. Confringo. Incendio. Confringo. Đông quá. Protego. Confringo. Incendio. Revelio. Accio. Accio. Now to see what's changed on each side of this archway. Accio. Tụi này dễ đố ảo quá. Revelio.
xong rồi. This. Accio. Confringo. Chiêu tước đủ phép rồi ta. Mấy thằng này không có chơi cái chiêu giật lại được đâu. Expelliarmus. Incendio. Expelliarmus. Đông quá. Ba nhảy các kiểu mới né được. Ôi, con bự nữa hả? Expelliarmus. Mày. Incendio. Confringo. Ôi, Incendio. Expelliarmus. trời ơi, Confringo. mày. Incendio. Incendio. Confringo. Expelliarmus. Ôi. Confringo. Incendio. Expelliarmus. What a relief. Revelio. Another pensive. Lại full rồi. Chút xíu phải ghé ngang tiệm bán đồ bớt. Mắt kiến. Mà phải cấp 18 mới xài được. Kiết. Chảy nước mắt à. Ông giáo sư mà bị chết rồi, hồi xưa là ông dạy cho nhỏ này khả năng biến đổi thế giới xung quanh thật phi thường. What is it? Nó là gì? My father isn't getting better. I don't think he'll ever recover from the death of my brother. It is agonizing to see those we love suffer. The drought was years ago, but the pain of losing him is as deep for him now as if it had happened only yesterday. He doesn't need pretty pillars, he needs peace. What if I could help him, Professor? You do so much for your father already. It's not enough. I want to take away his pain. It is tempting, I know,
to use this magic that you're mastering to transfigure more than the physical world. But human emotion is a potent force unto itself. Even the most well-meaning and competent witch cannot possibly know the consequences of irrevocably manipulating it. So I'm to watch as my father's pain destroys him. It is not your pain to take. Every year, a student sees something sillier than I could ever imagine in their tea leaves. Oh, Miss Morganach, welcome back to Hogwarts, Professor. That's going to take some getting used to. Professor Rickwood? I was so pleased to hear that you'd accepted the position of Defense Against the Dark Arts, Professor. Sit, Isadora. Tell us about your travels. I was actually hoping that you and the others might join me at my home this evening. There's much I'd like to share with you. That would be delightful. We shall let the others know. Very well. I shall see you then. Another memory. Now to find a way out of here. Để tìm cách thoát khỏi chỗ này thôi. More crystallized stone. That must be the way back to the Lửa. chamber. À không, đi xuyên qua được. Tôi tưởng là đốt được. Trong quá khứ là có một bà đó bà điều khiển được y chang như mình, là dùng được sức mạnh cổ đại, ma thuật cổ đại. Nãy mới đọc suy nghĩ mới quay về quá khứ. Quay về gặp lại ông giáo sư rồi. Mở được thêm ông này nữa. What have we here? Chúng ta có gì ở đây? I'm a student at Hogwarts, sir. And this is Professor Fig. Professor Charles Rookwood at your service. Has someone completed the first trial? I have, Professor Rookwood. We saw you in the Pensive in Gringotts with Professor Rackham. Indeed. So, you found the portkey to access Professor Rackham's vault, and you deciphered the map within the locket you found floating above that Pensive. I did. I found something that I can't identify floating above the last Pensive. Ah, yes. You will find a similar artifact in each trial. You must take care to keep them safe. You will need them to complete the journey we have set forth for you. Once you have them all, we will tell you what to do with them. Very well. Are you able to tell me anything about the next trial? Before you proceed, I would like to speak with Charles regarding the urgent situation involving the goblins. The goblins? The student has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. They and their mentor, Professor Fig, not only encountered goblins lurking outside of San Bakar's tower, they also encountered a powerful goblin in my vault at Gringotts. I'm afraid it would be wise to halt the trials until we know more. We shall defer to you in this matter, of course. Now then, Wait, Professor. The name Rookwood. Do you think... that there's a connection to Victor? Perhaps, but we can't be sure of its significance, if any. For now, tell me what you saw in the Pensive. Before the witch from the last Pensive, Isadora, became a Hogwarts professor, she argued with Professor Rackham about using magic to remove pain. Hopefully the next Pensive provides more context. For now, we should learn what Ranrock knows. I will be honest, I've no idea where to start. Actually, I might know of someone. I saw Serona at the Three Broomsticks speaking to a goblin once. They seemed friendly. Well, it's worth a try. See what you can find out. Of course, don't forget... My studies. Yes, sir.
Before you go, Professor? have you encountered swirling traces of magic in the world? Aside from those along our path. Not that I recall. What are they? Evidence of the Keeper's efforts to manipulate the power of ancient magic during our time. If I am correct, and I usually am, you should be able to use them to inform and enhance your own magic. Thank you, sir. I will look out for them. Giáo sư kia ông khuyên mình đó là đi tìm hiểu nhưng mà cũng phải đi học, cũng lo tới cái phần học của mình. Mùa thu rồi, chắc đi học tiếp. Phép mình còn nhiều chưa học mà, nhiều thứ mình chưa học được. Revelio. I should ask Sirona at the three... Có thư gửi đi học. Pressing and highly confidential matter at your earliest convenience. Để đi học thôi. Có mấy cái nhiệm vụ mình chưa làm nữa nè. How nice to see you, my young friend. Revelio. Please see me after class once you have completed the tasks I've set for you. I would like to teach you Descendo, which is useful for pulling objects. Nhiều giáo sư quá. Revelio. Không thấy ta. Con này như Nhật Bản vậy. Oh, I was hoping to see you again. Giáo sư my young Moon nè. friend. Giáo sư Glad Mặt we're Trăng. known. Hogwarts caretaker. Người chăm sóc At your Hogwarts. service. First, please allow me to apologize if I seemed a bit unsteady when we last met. I'm afraid I had a rather disconcerting encounter. Although I hear your visit to Hogsmeade was even more eventful than mine. I suppose you could call it eventful. I certainly wasn't expecting a troll attack. Oh, of course not. And from what I understand, the village was lucky you were there. In fact, my recent visit to Hogsmeade is the reason I was hoping to bump into you. I could use your help with something. Do you see that curious statue over there? Watch what happens when that light changes from day to night. Bữa giờ mình thấy mấy cái đó nhiều cũng khá nhiều. Mấy cái hình mà bức tượng. Màu đỏ là cái khác kìa. Buổi tối là nó biết hình màu khác. Now, if you wouldn't mind humouring me for a moment, see if you can remove the moon from the statue. Buổi tối mới lấy được. Odd little contraptions, aren't they? It seems the statue vanishes once the moon is removed, which, incidentally, can only be done at night. Why don't you hold on to that one for now, and I'll explain more as we walk. Ever since that fateful day in the village, those curious statues have begun appearing about the castle. A fair number have been strewn around Hogsmeade. Someone, it seems, is trying to torment me. You see,
That day in Hogsmeade, I turned a corner and came face to face with a boggart, or shapeshifter, if you will, which takes the form of whatever scares you most. This one took the form of a demiguise. A demiguise? Yes! Terrifying creature that can see the future. Wholly unnerving. I encountered one when I was a lad in Korea. Terrible experience. Those statues are demiguises. Hôm nay ông chỉ mã khóa nha. I assume are an uninspired play on my name. Some jackanapes used a boggart to learn my greatest fear and use it against me. I have my suspicion as to the scoundrel or scoundrels responsible. It is my hope that they will slip up and reveal themselves as the statues disappear. That is why I need your help in removing the statues. Why me? A couple of reasons, frankly. First, your daring do against those trolls in Hogsmeade has gained you a reputation for Ông sẽ giúp mình mở những cánh cửa bị chặn ở trong môi trường. Carbon idiot as a demiguise is, most would find my fear of them unwarranted. You, however, have seen how they affect me. I'm at my wit's end, young friend. I simply can't bring myself to go near them. In fact, I know of two statues right here in the faculty tower. Perhaps you could start simply by removing them, so I can go about my evening duties. I'd be glad to help you, Mr. Moon. Oh, I knew I could count on you. First, you know how to cast a disillusionment charm, correct? You'll want to do that before wandering the tower at night. Next, you'll notice that the door is locked. However will you get in? Alahomora, that's how. But what about curfew? Dạ mình cái thần chú đi mở khóa. I sense you're a bit like me when I was your age. Oh, the school was my oyster. And I took advantage of it. Oh, everyone loved me for it. Oh, those were the days. Now, you'll find one statue in the prefect's bathroom and the other in the hospital wing. Good luck. Oh, and thank you. Chiều mới. Chiều này để mở khóa. Và đúng là chiếc chìa khóa luôn. Rồi, mở. Alohomora. Ồ, giải đố nữa. Là sao ta? Từ từ. Di chuyển các tia lửa, xoay các trục bánh răng cho đến khi cả hai bánh răng ấn được kích hoạt. Không hiểu lắm nha. Cái bánh xe màu đỏ chạy đó, bánh xe màu xanh quay sao cho ở ngoài và ở trong nó chạy đúng không? Đúng chưa? Ok, hiểu sơ sơ. Thế là mình quay sao cho mấy cái bánh xe nó chạy là được. Remember, use a disillusionment charm so no one claps eyes on you. Revelio. This is a restricted area of the castle after all. Alohomora. Tập mở tiếp.
Quá dễ. Revelio. Lại đầy rồi. Quên tôi chưa bán đồ. Mấy đồ này mắc tiền bán cũng uổng á. Không ai bán nó đập bỏ. Uổng quá. Revelio. Cấp 2 mở được. À, có người canh gác nha. Lumos. Ủa lộn. Này chứ. Game chuyển sang game ăn chậm. Rather poorly, I'd say. We're raising a generation of coddled cake fans. Hôm nay đột nhập vô phòng hiệu trưởng. This must be the prefect's bathroom. Revelio. Preparing for rebellion. Brute. Always mucking about, stirring up trouble. Perhaps Ranrock and Hiccup wouldn't be so combative if the Ministry would allow them to have wands. One of those goblins comes near me, I'll hand him his hat. Or helm, I suppose. Anyway, I'm not afraid of a goblin rebellion. My mark's in Professor Hecate's. Để cấp con này. Đá mặt trăng. Why don't you leave goblins alone, troll? How dare you speak to a prefect that way? I'm a prefect too. Hello, Hamora.
Bán bớt thôi. Ồ, bóc. What are you up to now? Is in the hospital wing on account of my venomous tentacular? Not at the moment, no. Plenty of other perils and pitfalls to send them my way, though. Không biết nó cho mình bắt cái đó không? Well, I suppose I should begin my rounds now. I suppose. I'm terribly disappointed about two galleons on Hufflepuff this season. Hufflepuff? Not Ravenclaw? I know when I see a winning bet, and Ravenclaw would not. Xong rồi. I'm part of the Hufflepuff. Quay về gặp lại ông chú hồi nãy. Cho sẽ mở cho mình cấp 2 quá. Mình mới có chìa khóa cấp 1 à. Xong. Hello, Mr. Moon. I have the moons you asked me to collect. Oh, goodness! You're as fearless as I'd hoped. An excellent start. If we can collect more, it may shed some light on who's behind all this. Of course, I first suspected Peeves. He drove the previous caretaker, rancorous Carp, to an early retirement with his intolerable buffoonery. But that does not explain the boggart in Hogsmeade, does it? No. I am determined, with your help, to discover the identity of my tormentor. It's definitely intriguing. I'd like to help you solve this mystery. You, my friend, are a gentle person and a scholar, and I have something to offer in exchange for your assistance. Hả gì? Now, remember, the moons are only retrievable at night. Thus, I encourage you to use a disillusionment when necessary. Chưa Mỹ được ngày thứ bảy chủ nhật mà. Mình đi học thêm. Cái này là tôi đi học thêm. I shall keep an eye out. I appreciate that. Xong. Oh, and I knew you were the one to ask for help. Revelio. Keep at it so we can solve this mystery. Bắt tôi làm 8 nhiệm vụ chính. Mà mới 5 cái. Nhiệm vụ này nhiệm vụ gì đây? Tôi cần phải tham gia lớp học. Đi học thôi. Cha dịch chuyển tôi ra khỏi trường luôn rồi. Quay lại.
Ý là tôi trường gì đại học phù thủy chỉ có bên Mỹ thôi phải không? Cái này là một cái thế giới gọi là fantasy mà, thế giới giả tưởng mà, không phải bên Mỹ gì đâu. Đúng á, là cái bà nhà văn viết ra cái tác phẩm này á, bả là người Anh, ngồi đợi tới sáng đi học. Rồi người ta đi ngủ giờ ở nhà của mình là mình ngủ ở đây luôn, mà vô học thôi. Welcome, everyone. Chào mừng các I see bạn. you've already met some of the many beasts we study in this class. Though be advised, none of these creatures should be taken lightly. Ý, con đô They đô are kìa. all in their own way Con này bị tuyệt chủng dangerous, rồi. especially if one does not know how to handle them properly. Con đô đô. Now, it seems many of you are out of practice. Let's take some time to review the basics of how to care for a beast, shall we? Miss Sweeting, would you please assist our new student with the lesson today? Yes, Professor Howen. Hello, I'm Poppy Sweeting. Don't worry about Professor Howen's speech. She over-exaggerates sometimes. All the beasts in class are perfectly safe. Oh! Miss Sweeting, pay attention, please. The tongue of a puffskein can be a slippery devil. Yes, Professor. Here, you can practice on Gerald. Just keep an eye out for his tongue. You can use my brush. Nuôi boss Just à? be gentle. Oh, À, and nuôi think pet. pleasant thoughts. I like to think it enriches his experience. Chải lông. That's lovely. I'm sure he feels much better. Chải lông He cho nó. might be hungry. Cho Would you ăn. mind giving him some beast food? Ăn đây. What do you suppose the pellets taste like to Gerald? Pudding, I like to think. I think we can safely say that Gerald likes you. That's good news. He seems very nice. He is. Kindness is one of his best qualities, right after ambition. And cleanliness. Good work, everyone. Now, let's make our way to the pens and select another beast. Bởi kêu mình tới chuồng chọn một cái con And thú khác. please, do be careful as you feed and groom them. Hãy cẩn thận khi bạn chải why lông và don't cho you chúng show ăn. our new student to the Neasels in the farthest pen? This way. The Neasels are over here. Nhưng mấy con này ghê hơn. Cái đuôi nó đuôi rắn à. Oh, couple of Neasel whiskers ought to get me a few canuts at least. Enough to buy something from Honeydukes. Con mèo. Stupid thing. What in Merlin's name are you doing? Tuss, peculiar Poppy. Worried about a worthless little rodent. Her name is Persephone! Her name is Persephone! That's really not funny. Cái nhà con rắn này chuyên gia luôn. Let's go. Toàn là dân gọi là quậy không. Those two don't belong anywhere near this class. Poachers in training. Persephone was onto them instantly. Thank you for your help. Let's carry on. Feed and brush the Neasels just as you did with Gerald. Cho ăn. The Neasels really took to you. They know a good egg when they see one. As do I. It appears our time has come to an end. Please close the pens and see yourselves out. Now, where is our new student? Ah, there you are. I would like a moment, please.
Mấy con này là sinh vật quyền bí. Hello, Professor. You wanted to speak with me? I did. How did you find your first beasts lesson? It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. Good. You seem to understand that when beasts are properly controlled, they can play a vital role in our lives. Some provide us with magically imbued materials, if cared for correctly, which does not include torturing them for whiskers. Well done, by the way. Probably best to let me handle it next time. Yes, Professor. They're nearly as bad as the Savagers in Rookwood's poacher pack. Sadly, we're the ones who suffer, stumbling over dead beasts. Terrible waste of resources. Surely the poachers can be brought to justice by someone. The Ministry, perhaps? An optimistic idea. Now, why don't we focus on more immediate matters that we can control? Professor Weasley has asked that I prepare some assignments designed to help you catch up to the other fifth years. Bà này phải giao nhiệm vụ cho mình Be nữa. on the lookout for my owl. Tại bà Meanwhile, I also encourage you to bà study hiệu as phó bà nói many là beasts as tất you cả các can giáo sư là on phải cho your mình thêm own bài tập. time. Ác dễ sợ. Để cho mình đuổi kịp với những cái bạn mà học chung. Do là mình nhập học trễ. For saying something to those brutes so that I didn't have to. You were an augury at noon in the desert. Người ta học 4 năm rồi. Còn mình bắt đầu mới vô năm thứ 5 mình mới vô học. It means Trễ that hơn 4 năm. something or someone is a welcome surprise. At least that's what we decided it meant. I couldn't stand there and watch them harm the poor thing. We're of a similar mind. Actually, in light of that, there's someone I'd like you to meet in the forest. Trong đừng có một con gì đó. You've Chưa dân gặp kìa. Very well. Đi chung nó coi. I'd Một người bạn trong rừng. Vậy giống như con nhện chà bá lửa chắc xỉu luôn. Đi. I wouldn't take just anyone there. In fact, you're the first. Really? Nó mà là người đầu tiên. Thank you. Người đầu tiên mà nó dẫn như trong rừng. As I said, we think alike. Nhưng trọng chứng là lột hết đầu. Đâu biết được. Thấy đẹp gái vậy lỡ đâu chết thì sao? Don't you think? Poppy, where are you taking me? It really is much better if I just show you. Don't worry, we're nearly there. It's just Đừng lo, sắp tới nơi rồi. Stand back. Kêu người con rồng này chắc xỉu luôn. À con này hồi trước Harry Potter anh em coi là sẽ thấy cái gì điểu á, bằng điểu hay gì. Cái đầu thì con đại bàng mà 4 chân như con Isn't she just magnificent? như con ngựa. Go on, introduce yourself to her. But be careful. Cũng nguy hiểm lắm nha. Show hippogriffs the proper courtesy before you approach them. Con này mà giống như người tốt thì nó theo. Còn mình mà lạng quạng là mổ chết luôn. I knew it. I don't think I've ever seen a hippogriff take to someone this quickly. You can feed and brush her if you'd like. I come and check on her every once in a while. Bring her pasties, tell her what's going on in the castle. You wouldn't know from looking at her, but she's a dreadful busybody. Cho ăn. Thuần hóa nó luôn. So,
What did you think of Highwing? I thought she was brilliant. Can't believe you introduced me to her. I suspected you two might get along. Are you the reason students have been seeing hippogriffs flying above the Forbidden Forest? Perhaps. Did you know that once you earn a hippogriff's trust, they'll always be there for you? I've seen it firsthand with her. How exactly did you and Highwing cross paths? It's a longer story, but I rescued her from poachers a few years back. Got her to safety and, well, she was fine until recently. You may have noticed that poachers are something of a problem in the area, so I worry they could get her again. And I might not be there next time. Professor Howin mentioned the poachers as well. She seemed to imply that we couldn't rely on the Ministry to help. I don't often agree with Professor Howin, but on that, I fear she's right. The poachers' influence is growing. I see them every day in the village, lingering, talking to people. They're up to something. I'm just not sure what. That does seem strange. Sounds as if they're planning something. Exactly. I think I'm going to look into it. Find out what's going on, what they're doing. I think that's a fine idea. Information is power. And the more I know, the better I can keep Highwing safe. You seem undeterred. Will you let me know what you find out? Oh, very well. I will. I should be going, but we'll speak again soon, I hope. Lớp quái thú. Lên cấp 18 rồi. Ủa chưa lên. Thêm xíu nữa. Nghe nói một diễn viên Harry Potter vừa qua đời. Nói chung qua đời nhiều lắm. Cái ông thầy, ông mà mập mập á, ông Harry á, đúng không ta? Cái ông trông giữ cái con này nè, trong phim á, ông ấy chết rồi. Rồi ông mà đóng vai Dumbledore, cụ Dumbledore cũng chết rồi. Rồi giờ đi làm nhiệm vụ phụ. Mở cho tôi một nhiệm vụ phụ đây nè. Tòa án chữa hồi phần 1. Trận 1. Rồi, đi lấy chỗ bài thử ha. Bản đồ. Gì mà đi xa vậy? Cả khúc. Thử bay. Bắt tôi chạy bộ. Xa lắm. Chạy máy nữa. À nghe đây. Còn cô hiệu phó không biết còn sống không biết. Rồi tới cái chỗ mà thi lái chỗ bay rồi. Tầm thủ. Vô. Black hadn't cancelled it, we wouldn't be looking for the blasted thing in the first place. Tôi quên cách chơi của cái này. Hey you, Gryffindor. Chuẩn bị gửi cho bay. I'll be weak, Nam dính còn sống còn. Giỡn Did he hoài. now? Still tinkering with his broom upgrade, no doubt. I tried to help him once. He nitpicked my flying technique, and that was the end of that. The nerve. Why is he roping you into his broom testing silliness? You've barely started flying from what I know. Caught wind of you showing off in flying class with Clopton. I don't know what people have said, but I certainly wasn't showing off. Tell that to the rest of the school. But it doesn't matter. Everyone knows that class is only for beginners, troublemakers, and bumbling baboons.
But for some reason, now people think you're competition. Ugh, I can't be having that. Perhaps I am competition. You're not even Slytherin. Could be a useless squib for all I know. Enough of this. Only one way to find out who's the better flyer. I hold one of the fastest times on this course. Let's see if you can beat it. Slytherin versus Gryffindor. Actually, why not? I can beat your record. I'm so looking forward to seeing you lose. Làm nhất đồ hoài vậy. Để bay lên. This is rather fun. Ơi, từ từ. Ơi. Làm nhất đồ hoài nha nhẹ, cái đi. Could have done better. Ê. Tại sao bay xuống? Ê, bay xuống nha. Chưa có quen cách lái. Success. Brilliant. Rồi. Bỏ lại lắm. Did it? Now that's more like it. Tập trung vô. This'll take some getting used to. Made it. Brilliant. Vẫn chưa quen cách lái à. Làm lại đi. That's not... You must have cheated, you... Fine. You won. Đổ Don't thừa think nói this tôi is gian lận. over. You can't determine skill from one single trial. Surely my win means something. You're not terrible, but you're still going to have to prove yourself if you want to earn my respect. Challenge accepted then. Perhaps you have what it takes after all. We shall see. But don't get your hopes up. The next course near Irondale offers a much tougher challenge. You can try to prepare by racing this course again. Just check in at the podium, where the leaderboard is. You can check your time and start the race. We'll see next time if your win here was more than just a fluke. Whilst on an errand for Albie Weeks. I suspect lại Mr. nha. Weeks will be glad to hear how I fared. Từ từ tôi cũng được. Success. Excellent. Tôi quen rồi đó. This is rather fun. Excellent.
did it! Success. That wasn't too bad. Sao quá? Cái nhiệm vụ gì vậy? Đưa coi nhiệm vụ cái. Bây giờ quay lại gặp thằng này để đua hay sao? Còn quay vậy chứ chỗ mua chổi. Chắc nó mà đi mua cây chổi xịn hơn à. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Oh, you're back with something to Revelio. Mr. Wheats, I was able to set a record on my broom. Incredible! Miss Reyes must have been shocked. Tell me, how was the broom? A little turbulent and it's wanting for a bit of speed, but it fared well enough. I will say that it tended to drift a bit to the left on Cái dòng này cái certain chổi turns. ổng đưa mình lái ngon hay không? When I dipped. Đó là ok nhưng mà hơi lạng. Thank you. Với tốc độ hơi chậm. That's precisely what I needed to know. Drifted, eh? I shall get to work immediately. Nó sẽ nâng cấp cái chổi lên. Forced to admit that my work's had potential all along. I'm excited to hear more. I have a very good feeling about this upgrade. I guarantee you'll be pleased. Expect to hear from me soon. How to address the issue of altitude as it relates to speed? Cái chổi này tôi mua rồi, tôi bán bớt đồ. Welcome back. I've arranged a special price on the broom upgrade for you. I truly appreciate all of your help. Thanks for stopping by. Hope to see you again. Hello again. I've got spectacular news. The Có cái chổi xịn kìa, từ từ. Stop by the shop when you can. Cải thiện. Nâng cấp cái chổi mình lên. You'll be thrilled with that broom, I promise you. Thanks for stopping by. I must tell you, half of Hogsmeade's been by the shop asking about rumours of a broom upgrade. Without the information you provided, my work would have taken twice as long. Thank you again. It may sound ambitious, but I've already begun work on another upgrade, more difficult to perfect than the last. I wondered, would you be interested in joining forces again? There's another course near Arendale that Miss Reyes has mastered.
If you were to test this first upgrade there, it may help me as I develop the next. Oh, you'll consider it, won't you? Ông nói nếu mà mình tập luyện nhiều hơn nữa là Sounds cây as if chổi you're sẽ really còn nâng cấp outdoing lên được yourself. nữa. If I'm able to help, I will. Thank you. I know this recent Giống nhau, success đi học was only thêm. the beginning of what I can do for broom flight. Report back as soon as you can, and we'll be off to the races. Càng quát cuộc thi ghê vậy. Off to the races then. Nhiệm vụ chính nó yêu cầu mình phải cấp cao sao mới làm được. Giờ phải đi luyện làm mấy nhiệm vụ phụ. Đây nè. Cái nhiệm vụ chính nó yêu cầu nè. Đã cấp 12 là ok rồi, nhưng mà tìm hiểu. Phải đi làm hết mấy nhiệm vụ này, phải đi học. Đi. Mình đi càng quét cuộc thi ra. Kho đồ, bản đồ. Chắc quay về trường Hogwarts. Ủa? Ủa đi xa vậy? Đi ra tới đây để làm nhiệm vụ. Thôi, làm nhiệm vụ khác. Có đợt trước tôi nhớ tôi ra đây rồi mà ta. Ngay khu làng này à. Giờ đi xa hơn nữa. Hoặc là biến đi quá. Làm nhiệm vụ khác đi, để bữa sau đi. Đó, mình phải đi làm cái nhiệm vụ này nè. Thu thập cái này. Làm sao để làm được cái này ta? Coi bản đồ. Là sao? Phải đi thu thập cái đó ta. Giờ mình quay về trường trước đã. I'd rather go alone. To a dance? Why not? Tôi đổi chiêu lại. Chiêu tào lao. Lửa. Tước vũ khí. Giờ cái nhiệm vụ này tôi vẫn không hiểu nè. Thu thập và sử dụng. Mình trong người mình bao nhiêu rồi? Kho đồ. Nó kêu mình thu thập và sử dụng là cái nào ta? Hay là mình phải tự pha chế? Không có ghi kỹ nè.
Bổ cả độc dược. Tôi biết cách tìm độc dược và công thức nấu ăn. Hình như là mình phải quay về cái chỗ mà cái phòng á. Cái phòng mà đây nè. Phòng này nè. Về phòng yêu cầu. Cái phòng yêu cầu này nó có cái chỗ để mình pha thuốc á. Phải chế hai cái này vô với nhau. Đây nè, thu thập và sử dụng nè. Cái nào ta? Chưa hiểu lắm. Tìm độc dược và công thức nấu ăn. Hướng dẫn thực địa của tôi sẽ không hướng dẫn tôi thực hiện vụ này, nhưng bản đồ của tôi vẫn có thể hữu ích. Thu thập và sử dụng. Thu thập và sử dụng. Làm sao để có cái bình này ta? Đi mua. Đi mua được không? Thử tôi đi mua coi. Để có cái chỗ bán nè. Đây. Ghé ngang chỗ này coi coi nó có bán không. Hogsmeade, here I come. We have everything a young student might need when it comes to potions. Have a good look around. What can I do for you today? A wise decision. Thank you. Không có ta. I hope to see you again. Farewell for now. Công thức tập trung, hình như cái công thức tập trung là nó đúng không? Thu thập, đúng rồi, từ từ. Cái thuốc tập trung á, nó là thuốc tập trung á, từ từ. Hôm nay có bán mà, mua luôn. Thuốc tập trung đây nè. A wise decision. Thank you. Rồi giờ xài, uống thử. Rồi cái thuốc đó rồi. Mình phải ra đây. Thuốc nó xài đâu ta? Expelliarmus. Revelio. Thuốc uống lúc nào ta?
Tôi mua mà ta. Làm sao để uống được? Expelliarmus. Mày trưởng. R. Cái cách dùng sao ta? Tài năng. Mỗi 2 điểm tài năng ở đây để xíu mình nâng. Bộ sưu tập, thử thách, phòng thư cứu. Kỳ vậy. Giờ muốn xài cái thuốc đó xài ở đâu? Để tôi vô cài đặt tôi coi nút. Nói chơi. Đây nè. Tương tác nè, phép cơ bản nè, chữa lành nè, chứ là R, chứ rằng là cờ nè, khóa cửa nè, né tránh kích hoạt, phép 1, phép 2, phép 3, phép 4, bộ phép 1, 2, 3, 4, bộ phép tiếp theo. Kỳ vậy, chứ là R, rồi đổi thì sao? Không có. Thu thập và sử dụng nè, mình có cái bình đó rồi mà sao nó không sử dụng được ta? Thu thập và sử dụng cái thuốc này. Sử dụng sao? Uống sao? Tôi mua cho đủ luôn. Ở đâu rồi? Nhà của ổng hồi nãy đâu rồi? Tôi mua cho đủ thuốc luôn. Có tiền mà. Hello there. In the market for potions, are we? A wise decision. Thank you. It would appear that you don't have enough for that. Đồ mắc vậy. I hope to see you again. Farewell for now. Revelio. Giờ có thuốc rồi làm sao uống được? Here you found a bit of treasure in the forest. Was never one for adventure myself. Có thuốc một ai trong người đó mà chưa mà không uống được. Trang bị biết để đâu luôn. Cái này xài ở đâu?
Thì tôi vẫn chưa biết cách xài thuốc làm sao nên. Táp. Đi đây nè. Nhấn luôn, nhấn luôn. Uống vô. Hình như là mấy cái này nó mạnh hơn. Rồi hết thuốc. Đúng rồi đó. Còn cái nữa. Dùng hai thằng này chung với nhau. Cái Maximum với cái Enduro. Enduro là cái gì? Chắc không phải là thằng này kìa. Tôi nghĩ là cái này nè, thần sấm. Cực đại à. Excellent. Hai là sao chúng nhau là mình giống như mình biết hình gia bất khả chiến bại vậy. Cozy than Hogsmeade. Chỉ để quýnh chùm thôi, giống như mình hóa đá, tự hóa đá mình đi. Ok. Thôi chắc tôi up đây. Được rồi. Bữa sau mình chơi tiếp. Nghỉ ngơi chút xíu để làm cả hai. Cảm ơn anh em đã theo dõi video. Giờ up đây. Revelio.